Chào các bạn, hôm nay Vi sẽ giới thiệu các bạn cách làm món trứng cuộn ngũ sắc. Trước tiên mình cần 4 quả trứng, có thể là trứng gà hoặc là trứng vịt. Hành lá để có màu xanh. Khoảng một chút xíu hành tây. Nếu bạn không có hành tây thì có thể dùng cái đầu của hành lá để băm nhuyễn. Đây là xúc xích. Nếu bạn có thể làm dăm bông hoặc là chả thì nó sẽ có màu đẹp. Và đây là bột mì hoặc là bột bắp. Để cho cái trứng nó kết dính lại, tại vì nhiều cái loại trứng thì nó hơi lỏng nên mình dùng cái này để cho nó khỏi bị bể. Và khoảng 1/3 của cà rốt để có màu đỏ. Bạn có thể dùng thêm ớt chuông để có màu xanh cũng được. Thì trước tiên là mình sẽ cắt tất cả mọi thứ ra, cắt thật nhỏ, cắt nhỏ hơn hạt lựu vậy, cắt càng nhỏ càng mỏng càng tốt. Bởi vì lúc mình cuộn á, nếu mà nó dày quá thì nó sẽ bị bể và nó không đẹp. Cắt càng mỏng càng tốt nhé. Sau đó mình cắt mọi thứ ra. Đây là xúc xích, mình bằm nhuyễn. Khi mà đập trứng để lấy tròng trắng thì bạn chỉ mở hé ra, xong bạn đổ thì nó tròng trắng nó ra ngoài, tròng đỏ nó bên trong. Bạn đập 4 quả trứng. Xong với 4 quả trứng thì mình có thể là dùng khoảng 2 muỗng hạt nêm. Thì 1,5 muỗng thì bạn sẽ bỏ vào cái tô lớn hạt nêm. Còn khoảng 1/2 muỗng thì mình phải bỏ vào cái chén tròng trắng. Xong đánh lên thì bạn có thể bỏ thêm bột vô, nhưng mà lần sau thì các bạn có thể là hòa bột với nước trước rồi hãy đổ vô. Đây mình thêm cà rốt nè, bột này, mấy bạn có thể là hòa bột với nước trước để đánh thì nó sẽ tan hơn, vì nhiều bạn chưa có kinh nghiệm đánh thì có thể là nó sẽ bị vón cục. Đây là hành lá và xúc xích, rồi đánh nhuyễn lên. Mà bạn thấy, nếu bạn thấy nó hơi bị đặc á, thì bạn có thể thêm khoảng một muỗng canh nước, khoảng 1 hoặc 2 muỗng canh nước. Tại vì nếu mà bạn dùng trứng gà ta thì nó có độ đặc nó đặc hơn, mà trứng gà công nghiệp á, thì nó lỏng hơn, thì bạn phải thêm một chút xíu nước. Giờ thì mình bắt đầu chiên trứng. Khác với lại mình chiên trứng chiên thông thường, mình đổ nhiều dầu cho trứng nó mềm mà nó béo. Còn riêng cái trứng cuộn thì bạn đổ rất là ít dầu, mà sau khi dầu nóng lên thì bạn dùng giấy thấm dầu hoặc là giấy ăn á, bạn thấm hết dầu đi. Vì nếu mà bạn làm mà nó nhiều dầu quá thì nó bị xốp, và cái dầu nó sẽ làm cho các lớp của cái trứng nó không có dính với nhau. Chảo dầu thiệt nóng. Thứ nhất là mình bỏ cái phần trắng trước, thì mình chỉ để một bên thôi, vì lúc mình cuộn thì cái phần trắng này nó sẽ trở thành cái lõi của cái trứng cuộn, sẽ có màu trắng rất là đẹp. Rồi sau mình đổ thêm trứng màu vàng xung quanh, và mình nghiêng nhẹ cho nó chín đều. Thì mới nhìn thì cũng có vẻ khó, là mình cuộn rất khó, nhưng mà thật ra rất là dễ. Đây bạn gấp nó lên một chút xíu, bạn cuộn giống như cuộn chả giò vậy đó. Nếu mà tay bạn mà chịu nóng được thì bạn kéo thì nó đơn giản hơn. Mình thì mình thấy nóng quá nên mình phải dùng cái mui. Đổ thêm một lớp khác. Lại nghiêng một lần nữa cho nó chín. Thì thời gian của mỗi lần bạn để trứng thêm thì khoảng 30 giây. Bởi vì bạn biết sao không, lúc mà mình cuộn lại thì ở trong nó có ủ cái hơi nóng, thì trứng nó cũng chín rồi. Tiếp tục bạn cứ đổ thêm nhiều lớp như vậy đến khi nó xong cái tô trứng. Nhưng mà nhớ là bạn làm cái lửa thì không có quá to mà cũng không có quá nhỏ. Lửa to thì nó sẽ cháy trứng, mà lửa quá nhỏ
thì cái trứng nó sẽ bị chai mà nó không thơm. Giờ bạn cắt cái mí của trứng á, để lúc mình cắt ra thành miếng cho nó đẹp. Lúc mình cắt khúc thì mình có thể cắt khoảng 1 cm, 1 đến 2 cm tùy theo. Món trứng này thích hợp để làm để ăn sáng, hoặc là bạn ăn cơm trưa theo, hoặc để đi picnic. Nhất là mấy bạn nhỏ, mấy bạn trẻ em thì rất là thích. Bạn có thể để một chút xíu tương cà lên. Nhìn hấp dẫn hả? Bạn thấy có đủ 5 màu chưa? Xanh, đỏ, trắng, vàng và có màu của xúc xích nữa, màu nâu của xúc xích. Chúc các bạn ngon miệng nhé. Nhớ like, comment, subscribe kênh của mình để có nhiều món ngon mỗi tuần. Nếu mà bạn có cách nào làm món trứng này đơn giản mà ngon hơn thì cũng chia sẻ với mình. Còn tuần tới mà bạn muốn ăn món mới thì cứ comment thì mình sẽ làm món mới nhé. Cảm ơn các bạn. Thank you for watching.